Chào mọi người, mình tên là Khanh. Hôm nay cái ngày mình quay clip này là hôm nay cái ngày mà mình quay clip này là ngày 19 tháng 8, có nghĩa là cũng sắp hết mùa hè rồi. 1 tháng nữa là hết mùa hè rồi. Mà khi mà mùa hè này kết thúc cũng là lúc mà mình chào tạm biệt tuổi teen của mình và gia nhập bạn bè ở hàng 2, bước vào tuổi 20, trở thành người lớn. Cho nên là trước khi mà vào cái giai đoạn mà mình không còn là con nít nữa thì mình muốn quay lại video này để tổng hợp lại những điều mà mình đã làm được trong mùa hè này. Việc đầu tiên thì thật ra mình đã bắt đầu làm việc này từ hồi mùa xuân rồi, có nghĩa là từ hồi tháng 4 mà nó kéo dài tới bây giờ, đó là làm nghiên cứu ở trong một cái phòng gọi là phòng lab. Thật ra nó cũng không phải là một phòng thí nghiệm, nó gọi là phòng research lab ở trong khoa của mình. Nói một cách tóm gọn lại, rất có thể là đối tượng mà phòng lab của mình hướng tới là những người ở trong cộng đồng aphasia, có nghĩa là những người bị chứng mất ngôn ngữ. Có những rất là nhiều cái bài kiểm tra khác nhau người ta sử dụng để xem là cái người đó thứ nhất là có bị aphasia hay không, rồi cái thứ hai là coi người ta bị cái dạng nào, và cái thứ ba là mức độ nghiêm trọng của cái bệnh này ra làm sao. Và cái mục tiêu lớn nhất mà lab của mình hướng tới là tìm ra một cách mà tổng hợp lại hết tất cả các bài kiểm tra đó mà vẫn đưa ra cái kết quả đúng như là từng cái bài kiểm tra đó đưa ra. Như mình đã nói thì mình đã làm từ hồi tháng 4 cho tới tháng 6, xong rồi mình tiếp tục làm từ tháng 6 cho tới bây giờ. Nhưng mà điểm khác biệt với lại hồi lúc mà mình làm mùa xuân mà mình muốn bring up ở đây là mình được trả lương. Mức lương của mình có hơi cao hơn mức lương cơ bản một chút và mình rất là tự hào về điều đó, mặc dù là cao hơn không có bao nhiêu hết so với những người đi làm full time, làm công ty chỗ này chỗ kia thì thực ra nó bé xíu thôi, nhưng mà mình rất là tự hào vì điều đó. Tại vì mình cũng là còn đi học mà, thì cũng nhờ cái công việc này mà mình có thể tự chi trả tiền ăn, tiền ở. Rồi ví dụ như bây giờ mà mình có mua vé về Việt Nam thì mình cũng gọi là gánh được, mặc dù hơi căng một chút nhưng mà cũng gánh được. Nhưng mà nói chung là khó lắm, tiền ăn ở chi tiêu của mình vẫn còn hơi có nghĩa là không được thoải mái cho lắm, cho nên là mình vẫn đang rất là cố gắng. Nói chung đó là cái thứ nhất mà mình làm được trong mùa hè này, làm research assistant, được trả lương. Đến với điều thứ hai mà mình làm được đó chính là cái job này, student ambassador. Hồi nãy mình nói làm research assistant chi trả ăn ở đồ xạo đó mọi người, không đủ đâu, không hề đủ. Nói chung là khó khăn lắm, rồi mình nghèo không có một cây đó rất luôn, cho nên là mình cần cái công việc thứ hai này, student ambassador. Thực ra là nếu mà nói chính xác thì số tiền mà mình nhận được là khi mà mình làm công việc này thực ra không là bao nhiêu cả. Nó có thể là nó giúp cho mình trả tiền sách hay là tiền ăn vặt đồ này nọ, nhưng cái phần quan trọng cũng như là cái phần lớn nhất mà mình gặt hái được khi mình thu về phần mình được từ cái công việc này, đó chính là cơ hội để phát triển bản thân, để nâng cao những cái kỹ năng lãnh đạo và cũng như là đào tạo và rèn luyện cái phong thái làm việc trong môi trường chuyên nghiệp. Thì đó là những thứ mà mình nhận lại được từ cái công việc này. Chủ yếu khi mà làm student ambassador, phần lớn thời gian tụi mình dành ra là để dẫn campus tour cho các bạn học sinh cũng như là các quý vị phụ huynh trong và ngoài trường cũng như là trong và ngoài nước. Ngoài ra thì ví dụ như có những cái event
những cái sự kiện giữa trường mình và các đối tác trong cộng đồng ở Portland thì tụi mình cũng có mặt giúp đỡ, gọi là facility cái event đó, cũng như là làm gương mặt đại diện sáng ngời hãnh diện của trường, kiểu như là vậy. Đó là công việc thứ hai của mình. Điều thứ ba cũng như là điều cuối cùng ở clip này, Thật ra là nếu mà nói mà làm được ở mùa hè này thì đương nhiên mình cũng như là các bạn làm rất là nhiều việc, rất là nhiều việc. Nhưng mà mình chỉ muốn highlight, mình chỉ muốn đánh dấu 3 cái lớn nhất và tốn nhiều thời gian nhất của mình thôi. và cái điều thứ ba đó chính là học bơi, và mình đã thành công rồi mọi người ạ. Thì nếu mà bạn biết mình hồi cấp 2 thì bạn nghĩ là mình biết bơi rồi, tại vì mình học bơi chung với nhau mà. Nhưng mà nếu mà các bạn học chung với mình cấp 3 thì các bạn sẽ kiểu nhỏ này rớt xuống nước mà không ai cứu nó thì coi như là 17 năm cuộc đời uổng phí, không làm được gì cả. Thì cái gì nó cũng có lý do của nó. Thời cấp 2 mình đúng là có học bơi, biết bơi thiệt mọi người, biết bơi. Vừa bơi vừa thở được luôn hay sao đó. Nhưng mà mình xém chết đuối 2 lần. Mình đi bơi ở hồ bơi gần nhà, mình xém chết đuối 2 lần. Mà cứu hộ, anh cứu hộ không thấy mình, hay là vì một lý do gì đó, mà nói chung là sau đó là mình rất là sợ bơi, mình rất là sợ chết đuối một lần nữa. Và mình không biết là, tại vì giống như là cái tâm lý mà mình không biết là mình đã làm cái gì sai, cho nên là mình không dám thử nữa. Cho nên là lên cấp 3 cho dù thầy có dạy cách mấy, có nghĩa là 2 năm liền, năm lớp 11 và năm lớp 10 mình đều có học bơi, nhưng mà không có tác dụng mọi người ơi. Tại vì vấn đề là mình bơi được, quạt tay quạt chân được, nhưng mà mình không có kết hợp thở với lại quơ tay múa chân. Có nghĩa là mình thở một hơi rồi mình có thể bơi trong một hơi đó thôi, chứ vừa bơi vừa thở không được. Thì dạo gần đây mình suy nghĩ là trời ơi, không thể để như vậy được. Nếu mà một ngày nào đó mà mình chết đuối một mình hay là mình rớt xuống sông, hay là vì một lý do nào đó mà không ai có thể cứu mình được, thì mình phải là người cứu mình được. Cho nên là mình hạ quyết tâm mình phải đi bơi và học bơi cho bằng được. Thì mình lên YouTube, mình coi cách học bơi, cách đứng nước, rồi cách vừa bơi vừa thở, cách hợp tay chân như thế nào. Bây giờ thì mình vừa đứng nước được, hồi đó mình không đứng nước được. Thậm chí cái hồi mà cấp 2 mình biết bơi mình cũng không đứng nước được. Nhưng mà bây giờ mình đứng nước được, vừa bơi vừa thở được. Bây giờ mình chỉ có tập cho dẻo dai và khỏe mạnh hơn, bơi được xa hơn, nhanh hơn. Chứ bây giờ mình bơi kiểu 1/2/3 hồ mình thở học luôn á. Coi như đó là 3 điều, coi như là nếu mà các bạn hứng thú với lại một số điều còn lại mà mình làm trong mùa hè này thì hãy cho mình biết bằng cách comment, like, và nếu các bạn muốn thì cũng có thể subscribe cho cái channel này. Nhưng mà hiện tại bây giờ thì chắc các bạn chưa cần đâu. Thôi, có lẽ là mình nói nhiều quá rồi, nhưng mà chia sẻ một câu ngắn gọn cuối cùng là nếu mà sắp tới vô năm học, năm cuối của mình ở đại học, là mình coi như là chết đứng với thời gian luôn. Cho nên là mình cố gắng sử dụng hết sức có thể cái thời gian mà mình có ở những cái tháng cuối cùng của mùa hè này để làm được điều mình muốn. Thì mình mong là các bạn ủng hộ mình. Thế thôi. Và mình mong là mình sẽ có đủ dũng khí cũng như là sự ủng hộ của các bạn để có phần 2 của những điều mình làm được vào mùa hè này. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe mình làm nhảm kể với nhau.